tên là Chay Chan. Anh là một trong số viên mới vào nghề. Sáng hôm sau, khi Hong Ju đang ngồi chờ xe buýt, lại thấy Chay Chan đang đi đến, khiến Hong Ju hoảng hốt. Cô vội bình tĩnh như không có chuyện gì, nhưng không ngờ Chay Chan lại đặt mông ngồi kế bên Hong Ju. Cô liền ảo tưởng trong đầu, nhiều chữ như thế sao anh ta lại ngồi kế bên mình? Không lẽ là đang một tán tỉnh mình sao? Nhưng đâu có nghĩ như vậy. Hong Ju liền hít sang một bên, ngay lập tức Chay Chan cũng vượt qua. Lần này cô đã chắc chắn anh ta một tán tỉnh mình. Hong Ju liền đứng lên để bày tỏ ý định đó, nhưng không ngờ anh ấy chỉ đang muốn nhường chỗ cho mấy bạn nữ sinh mà thôi. Với các lạnh lùng nhưng Hong Ju vẫn cố giữ bình tĩnh. Cô vội vàng đi lên tuyến xe buýt không chậm đường, nhưng người Chay Chan cũng nhận ra giọng nói cô ấy rất quen. Thì ra là cô gái hàng xóm đã đuổi mình ngày hôm qua, đúng là bộ đôi oan gia mà. Về đến trường thì cô đã